Xem cách đi xe là biết chắc trong người cũng có tí men lá rồi. Đánh võng, tạt đầu, bẻ cua như đang thử tay lái ngoài hành tinh. Đi kiểu này thì các cụ trên cao cũng phải lắc đầu, từ chối gánh nghiệp, khổ thân bác xe tải tay bay và gió. Xong nhá. Say hình như say rượu ra đéo nào ấy. Nó đi vòng từ trên kia kìa, suốt từ trên kia à? Cho em qua cái